Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi nhận được tình báo về thông tin của lão tổ Kim Cương Tông, Hứa Thanh không nói nhiều mà lập tức khoác áo tàng hình che giấu tu vi rồi trực tiếp xuất phát đến Hồng Nguyên. Lúc này, Kim Cương Tông lão tổ vẫn đang nghiên cứu cổ tịch, tu vi của lão sắp đột phá rồi, nhưng trên cổ tịch ghi rằng thường vào những lúc thế này sẽ có biến cố xảy ra. Trong lúc lão đang lo lắng thì Hứa Thanh đã đặt chân đến Hồng Nguyên, nơi này chẳng khác gì doanh trại của những kẻ nhặt rác, đúng nghĩa là khu ổ chuột tạp nham. Sau một ngày thuê khách điếm nằm vùng và check map, Hứa Thanh xác định phe địch ngoài lão tổ ra thì chỉ còn lèo tèo ba mống trưởng lão ngưng khí. Kèo này quá thơm, thế là thanh niên lôi đao ra mài, lôi độc ra pha, chuẩn bị sẵn sàng tiện đưa lão tổ. Không lâu sau, Nam Trình đã có mặt ở trước đại môn Kim Cang Tông, không cần chào hỏi, hắn mở bát bằng hai nhát thái thương, một đao bổ nát cổng viện, một đao chém thẳng mặt lão tổ. Thấy đối phương không hề rơi vào thế hạ phong, Hứa Thanh triệu hồi bạt ảnh, tiến hành đối kháng trực tiếp với thân thể trúc cơ của lão. Sau khi xuất chiêu, Hứa Thanh tỏ ra hơi yếu thế và giả vờ bị đánh bật lùi lại phía sau. Chứng kiến một màn này, mấy vị trưởng lão trúc cơ của Kim Cương Tông muốn nhân cơ hội ra tay. Không ngờ rằng Hứa Thanh chỉ cần bùng nổ linh hải trong Hóa Hải Kinh là chấn cho mấy lão khộp tiết canh mà đăng xuất ngay lập tức. Lúc này đây, lão tổ Kim Cương Tông cứ ngỡ Hứa Thanh đã cạn mana, đang định phản công thì bên nhà ta lôi luôn cấm Hải Long Kình ra đập, lần này thì đứt cước. Khoảnh khắc bị vã trong một chưởng tối sầm mặt mũi, Kim Cương Tông lão tổ mới thấy tâm linh tương thông với mấy cuốn tiểu thuyết lão hay đọc. Tình cảnh này y chang mấy thằng phản diện mốc mà chuẩn bị làm đá kê chân cho men, chưa kể lão còn phát hiện mình bị trúng độc từ lúc nào không hay. Ngoảnh mặt lại thì thấy Hứa Thanh đã lôi con pháp chu cấp 10 phun thần tính ra, chuẩn bị tung đòn ăn hít, xử đẹp cao thủ trúc cơ. Lão tổ nảy số cực nhanh, biết chạy không thoát, lão quyết định tự hủy. Sau khi linh hồn xuất khiếu bay ra, lão liền chủ động chui tỏ vào thể xác của Hứa Thanh để làm khí linh. Đây cũng là tuyệt chiêu cuối cùng lão chuẩn bị để tự bảo vệ mình. Có thể nói lúc này Hứa Thanh cũng bị hành động này của lão chọc cười, nhưng nhìn thấy Thiết Thiêm càng thêm sắc bén và dường như đã có thần tính, hắn liền ngầm cho phép sự tồn tại của lão. Về phía lão tổ, sau khi thoát nạn trong gang tấc, lão ta lập tức giở bài bú liếm cực đỉnh mà nịnh nọt. Nhiều năm trước, ta từng có một giấc mơ sẽ gặp được một vị thiên mệnh chi chủ, ngày ấy sẽ ban cho thế giới này một lễ rửa tội dịu dàng. Ta đã thề sẽ đi theo ngày ấy, cho nên mới tiêu tốn lượng lớn tài lực mua bản tàn quyển này để chuyên tu đạo khí linh. Hứa Thanh nghe vậy thì không nói gì mà lập tức sắn tay thu hoạch nốt những bảo vật còn sót lại của Kim Cương Tông. Trên đường thu chiến lợi phẩm quay về Thất Huyết Đồng, lão tổ nôn ra khá khá kiến thức địa lý. Nam Hoang Châu có 4 thế lực lớn, lần lượt là Ly Đồ Giáo, Thất Huyết Đồng, Tử Thổ và Chân Ngôn Chi Linh. Trừ Tử Thổ ra, những nơi khác đều là phân nhánh chứ không phải trụ sở chính. Trụ sở chính của Thất Huyết Đồng nằm ở Thất Tông Liên Minh trên Vạn Cổ Đại Lục. Sau khi được phổ cập kiến thức, Hứa Thanh tiện tay lấy đan dược của lão ra hỏi cung. Thầy lão nói thật thì tha mạng, nhưng vẫn ấn đầu lão xuống cho suy yếu bớt. Mở hộp đan dược lão tổ định dùng để đột phá ra cắn. Hứa Thanh được phê pha, nhờ cơ thể hoàn toàn không có dị chất, linh hải của hắn bạo tăng từ 90 trượng vượt qua mốc đại viên mãn 100 trượng, cơ thể vọt thẳng lên 270 trượng. Sau khi đột phá, Hứa Thanh cảm giác rằng hiện tại hắn chỉ cần hắt hơi là có thể khiến Kim Cương Tông lão tổ bay màu ngay lập tức. Thời gian rất nhanh trôi qua, về đến Thất Huyết Đồng, Hứa Thanh lập tức cảm nhận được bầu không khí hừng hực của đại hội tỷ thí sắp diễn ra. Lần tỷ thí 30 năm trước diễn ra tại Nhân Ngư tộc, còn lần này tin đồn giang hồ truyền tay nhau mục tiêu là Linh Bắc tộc. Tuy nhiên, với sự nhạy bén của mình, Hứa Thanh thừa biết Linh Bắc tộc chỉ là cái cớ tung hỏa mù, che mắt thiên hạ. Thể lệ đại hội lần này cực kỳ hấp dẫn, các hạ sát dị tộc là có điểm cống hiến, người top 1 sẽ được vinh dự trở thành đệ tử hạch tâm. Cũng trong dịp này, Hứa Thanh chính thức được đội trưởng đề bạt lên làm phó tư trưởng bộ thông tư. Đặc biệt, đội trưởng còn dắt tới một thành viên mới toanh, gia nhập team, đó là Tiểu Á Ba. Thằng cu này có thiên phú nhãn thuật cực dị, Phương Lích nhìn thấy cái bóng của Hứa Thanh thì đã hồn bay phách lạc, sợ hãi tột độ như người phàm vấp phải thần linh giáng thế. Cứ mỗi lần Hứa Thanh tiến lại gần là thằng bé lại co giật đùng đùng, báo hại đội trưởng cứ gãi đầu gãi tai, tưởng hai người có thâm thù đại hận từ kiếp nào. Nhìn biểu cảm của thằng nhóc, Hứa Thanh cũng cảm nhận được ánh mắt sợ hãi đó đang hướng về cái bóng của chính mình. Trở lại pháp chu, Hứa Thanh bắt đầu lên đồ và vạch chiến lược chi tiết cho đại hội tỷ thí. Động lực chính là vì trúc cơ đan bán ngoài chợ giá quá chát. Nhớ lại kỷ lục của nhị điện hạ ở đại hội đợt trước, từng ẵm chọn 8 viên trúc cơ đan, nam chính nhà ta lại càng thêm động lòng. Vậy là Hứa Thanh quyết định rủ đội trưởng tất tay là một mẻ lớn. Hai anh em bắt đầu hì hục chế thêm pháp bảo và nghiền nát cả đống độc dược để phòng thân. Đúng lúc đang bận bù đầu thì tiểu phú bà Đinh Tuyết lại lóc cóc tới tận cửa bái phỏng, miệng thì bảo là tới để thỉnh giáo chút kiến thức về thảo dược, cơ mà tay thì dúi cho Hứa Thanh cả đống bảo vật giá trị để boost tinh thần cho kỳ đại hội. Đến đây thì cũng hết tập 17 Quang Âm Chi Ngoại. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.